Hello anh em, mình là Nas đây. Chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh Maximon Gaming. Trong video lần này, mình sẽ review cho anh em tất tần tật những gì mình cảm nhận, ấn tượng cũng như điểm chưa tốt về con game action role playing game mang tên Scarlet Nexus, để cho anh em có cái nhìn bao quát nhất trước khi móc tiền ăn sáng uống cà phê của mình ra rước em nó về nhà. Chúng ta hãy cùng vào nội dung chính của video nhé. Scarlet Nexus là game gì? Scarlet Nexus là một game nhập vai hành động, còn gọi là action role playing game, được sản xuất bởi studio Bandai Namco của đất nước mặt trời mọc. Theo Keita Iizuka, nhà sản xuất của game, cái tên Scarlet Nexus tức là sự kết nối đỏ. Qua đó, nhà phát hành như muốn nhấn mạnh cho anh em biểu tượng của game được thể hiện qua những sợi dây kết nối tâm linh màu đỏ, xuất hiện khi các nhân vật sử dụng các skill Ultimate. Trò chơi được phát hành trên các hệ máy PC, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series XS vào ngày 25 tháng 6 năm 2021. Giới thiệu nhân vật. Scarlet Nexus có một cốt truyện cực kỳ thú vị xoay quanh về một tương lai, khi một hóc môn tâm linh được phát hiện ra trong não con người, cho phép họ có những khả năng cảm nhận đặc biệt. Ngay khi con người bước vào kỷ nguyên mới từ năng lực trên, một chủng tộc đột biến điên loạn được định danh là Orders đáp xuống trái đất với cơn thèm khát bộ não của con người. Chiến tranh nhanh chóng xảy ra giữa hai phe, nhân loại dần trở nên bị áp đảo. Cơ hội duy nhất của họ là những chiến binh với những năng lực tâm linh mạnh mẽ trong tổ chức OSF. Anh em sẽ được vào vai một trong hai nhân vật chính là Yuito Sumeragi hoặc Keishan Rando. Cả hai đều là thành viên của tổ chức OSF, Order Suppression Force, tức lực lượng ngăn chặn Orders, với nhiệm vụ bảo vệ thành phố New Himuka khỏi loại sinh vật nguy hiểm trên. Lúc này thì tôi cảm nhận có mùi thoang thoáng của Genshin Impact ở đâu đây. Khi vào game thì chỉ cho lựa chọn hai nhân vật nam hoặc nữ đã được định sẵn, nhưng cốt truyện của hai nhân vật là khác nhau hoàn toàn so với Genshin Impact. Nhân vật đầu tiên tên là Yuito Sumeragi, là hậu duệ của một gia tộc vĩ đại. Nghe thì có vẻ con ông cháu cha, nhưng tuy nhiên Yuito lại là một cậu trai trẻ với phong cách sống cực kỳ lạc quan và vui vẻ, cùng với một trái tim nhân hậu và không chùn bước trước kẻ địch. Cậu được tổ chức OSF cứu mạng trong một lần bị Order tấn công suýt chết khi còn nhỏ. Khi lớn lên, cậu gia nhập tổ chức OSF để đi cứu những người khác. Nhân vật còn lại là Keishan Rando thì lại khác. Cô là ví dụ điển hình cho hình mẫu con nhà người ta. Cô là một học viên thiên tài ở học viện khi luôn luôn đứng top ở lớp. Điều đó đã thu hút được sự chú ý của tổ chức OSF và họ đã đến chiêu mộ cô. Lúc nhỏ, gia đình của cô đã bị tàn sát bởi bọn Order, khiến cô trở thành trẻ mồ côi và được gia đình Rando nhận nuôi. Điều đó khiến cho cô lớn lên với tính cách lạnh lùng, lý trí và khác biệt với những người còn lại. Người duy nhất cô có thể mở lòng và sẵn sàng làm tất cả mọi việc chính là cô em gái mưa Naomi. Gameplay. Theo cá nhân tôi, thì màn combat cũng như là kỹ năng trong Scarlet Nexus cơ bản là khá mãn nhãn. Chúng được thiết kế đa dạng và bắt mắt. Chi tiết ở các món đòn đánh cũng như hiệu ứng kèm theo đều được làm rất là kỹ. Cả hai nhân vật đều là thiên tài sở hữu siêu năng lực như một X-Man, cho phép họ nâng vật thể và nện vào mặt kẻ địch cho dù đó là một chiếc xe ủi, một toa tàu, đống xà bần hay bất cứ thứ gì xung quanh. Thậm chí những pha Ultimate cắt cảnh khi nhân vật chính sử dụng siêu năng lực để xé toạc kết liễu những kẻ địch nhìn rất là chất. Trong khi vũ khí chính của Yuito là một thanh kiếm, thì Keisen lại sử dụng dao. Tuy nhiên, màn sử dụng kiếm của Yuito làm tôi nhớ đến một nhân vật Kenshin trong Mortal Kombat, khi cũng sở hữu những năng lực tương tự như vậy. Đồng thời các hiệu ứng đòn đánh bằng kiếm của Yuito, khi đó thanh kiếm sáng rực lên hệt như một thanh lightsaber màu tím, làm cho tôi liên tưởng đến các Jedi trong Star Wars. Trong quá trình chơi, ngoài việc điều khiển nhân vật chính ra, thì còn có thêm hai nhân vật phụ đi theo kèm để hỗ trợ chúng ta bằng cách đánh phụ hoặc cho mượn năng lực thông qua kết nối với nhân vật chính để sử dụng các kỹ năng Ultimate. Tính năng này sẽ làm cho bộ kỹ năng của nhân vật chính trở nên đa dạng hơn, có thể phối hợp ra nhiều combo khác nhau, và các nhân vật phụ sẽ được mở khóa xuyên suốt câu chuyện. Vì vậy vào phần đầu game anh em sẽ chưa có nhiều kỹ năng để quậy đâu nha. Tuy nhiên, hệ thống thăng tiến sức mạnh nhân vật chính chưa thực sự gây ấn tượng, khi việc đó chỉ xoay quanh chủ yếu ở hai yếu tố, đó là trang bị và bản đồ não. Thứ nhất là về mặt trang bị thì chỉ xoay quanh gồm một trang phục và 3 món phụ kiện kèm theo.
hơi thiếu sự đa dạng cho một game nhập vai. Thứ hai là về bản đồ não, cái này có thể xem như bản nâng cấp skill của nhân vật. Tuy vậy, đa phần là xoay quanh về các kỹ năng bị động với tác dụng tăng cho nhân vật chút khả năng này, ít khả năng kia, nhưng chung quy là không có gì thực sự nổi bật. Còn một điểm nữa là lối chơi có thể sẽ dần trở nên nhàm chán khi game trở nên quá dễ, ít thử thách, do nhân vật chính quá là bá đạo. Hơi ngoài lề nhưng lối chơi này làm tôi liên tưởng đến series Devil May Cry, khi chúng ta chỉ việc di chuyển từ khu vực này sang khu vực khác, rồi chặt chém với những skill cực kỳ bá của Dante. Tổng quan thiết kế. Thẳng thắn mà nhận xét thì đồ họa của game này không thực sự quá đặc sắc, nhưng cơ bản thì khá là ổn với một con game như thế này. Cùng với đó là các hiệu ứng cũng như hoạt ảnh được thiết kế cũng rất là trau chuốt và chi tiết. Dựa trên bộ anime cùng tên được ra mắt vào ngày 18 tháng 3 năm 2021. Vì vậy nếu anh em nào đã từng xem và thích bộ anime đó thì tôi nghĩ là anh em chắc chắn sẽ không thể bỏ qua được con game này đâu. Nhạc nền trong game từ lúc di chuyển cho đến lúc combat là một thứ tưởng chừng như bình thường nhưng thực tế là rất quan trọng trong việc kích thích cái mood của game thủ. Cá nhân tôi khi quẩy liên minh thì cũng thường xuyên bật nhạc nền để tăng tinh thần mà hành đối thủ, nên tôi nhận thấy Scarlet Nexus đã làm rất tốt ở vấn đề này. Các bạn cứ nghe mà thử xem nhé. Use my eyes. Về mặt lồng tiếng nhân vật, theo tôi cảm nhận Scarlet Nexus cũng cực kỳ chú trọng. Cái voice được lồng tiếng rất là đầy đủ, giọng nghe rất là chuẩn và bộc lộ được các cảm xúc của từng nhân vật. Đây có thể được coi là một trong những điểm nhấn quan trọng giúp game trở nên đáng chơi hơn. Sang đến các phân đoạn như thế này, anh em có thể nhận thấy biểu cảm của các nhân vật y hệt như một bức tranh biết mấp máy cái miệng. Đây có thể được coi là một hạt sạn mà một game thủ hệ weeboo như tôi không thể nào bỏ qua được trong quá trình chơi game. Đến mức độ tôi cảm thấy nó như một cú tát thẳng vào mặt khiến mình tuột mút cực kỳ. So với những trải nghiệm tuyệt vời mà game mang lại ở trên, thì đến đây cảm nhận của tôi kiểu mắt tôi đầy, mấy ông Bandai chọc mù nó luôn đi. Cũng còn hơn là cảnh cutscene, biểu cảm của các nhân vật không đứng đờ như vậy. Và một điểm cuối cùng mà tôi muốn nói đến ở đây là tuy game có một cốt truyện hay và sâu sắc, nhưng phần nào đó hơi thiếu sự tương tác đối với người chơi. Cụ thể là khi chơi, anh em sẽ cảm thấy mình chỉ việc đi đến chỗ này, đánh quá chỗ kia, rồi lại đến một cutscene các nhân vật nói chuyện. Cứ như thế lặp đi lặp lại một cách rất là lặp khuôn, kiểu như chúng ta đang chơi trong một bộ phim ấy, thay vì một con game. Cá nhân theo tôi nghĩ thì nếu có sự tương tác hơn, ví dụ nếu tạo ra nhiều sự lựa chọn cho Yuito, nếu chọn theo hướng phải thay vì trái thì cốt truyện sẽ rẽ theo hướng khác. Điều đấy có thể tạo nên sự hấp dẫn hơn, cũng như khao khát khám phá các câu chuyện của game thủ. Tổng quan lại thì tôi cảm thấy ấn tượng nhất là các chi tiết hiệu ứng, đồ họa của các kỹ năng chiến đấu trong game, cũng như hình ảnh và khâu lồng tiếng được thiết kế cho các nhân vật. Tuy là game còn sót lại nhiều điểm cá nhân tôi chưa thực sự hài lòng, nhưng suy cho cùng, khó có thể nào làm ra một tựa game có thể hài lòng tất cả mọi tiêu chí được. Tốt nhất là nó không có ngập tràn bút như tựa game nào đó với con số 77 là được rồi. Biết đâu bất ngờ mọi thứ sẽ được nâng cấp, cải tiến hơn ở bản chính thức và ở bản DLC trong tương lai. Vì vậy, tôi sẽ mua Scarlet Nexus về để trải nghiệm. Còn anh em thì sao? Hãy để lại bình luận phía bên dưới về cảm nghĩ của anh em để cho Maximum Team biết nhé. Nếu anh em thấy video hay và bổ ích thì đừng ngại ngần gì mà bấm like, share và subscribe hoặc comment ở bên dưới về cảm nghĩ của anh em về video, để bọn mình có thể ra những nội dung tốt hơn cho anh em trong tương lai nhé.